mình sẽ mở rộng thêm phần đất cạn ở kia để mở rộng thêm vườn rau ra đấy. Rồi mình sẽ trồng rau. Rồi mình sẽ đi thăm mấy khóm bí. Hôm trước mình trồng đã mọc luôn. Chắc giờ mình sẽ phải dọn dẹp khu vực này để làm thêm vườn rau ra đây. Dọn được đá vào một góc rồi. Rồi mình sẽ đi cuốc thành từng luống.
vậy là mình cũng lên nộp xong rồi. Một lát rồi sẽ ra ngoài làm để tìm mua một ít rau giống. Hiện thì mình xem có ai bán gà giống không, mình sẽ mua một ít về để mình nuôi. Dạ, con chào bà. Bà ở đây bà bán rau giống phải không bà? Ừ, có. Vâng. Ở đây bà chuyên bán rau giống hả bà? Ừ. Ở đây bà bán những loại rau gì vậy bà? Rau nhiều loại lắm cháu ạ. Đây này, bắp cải này, su hào này. Đấy. Thế Cả bà lấy cho cháu 50 cây bắp cải. ừ. 50 cây su hào ạ. Vâng. Thế thì tôi bán lấy cái đựng nhá. Vâng ạ. Bà chăm được vườn rau tốt thật đấy. Mình hy vọng mình cũng sẽ chăm sóc được vườn rau giống như bà. Đây rau bắp cải đây cháu này. Dạ vâng. Bắp cải đây, su hào đây. Bà nhặt cho cháu 50 cây này. Ừ. Để bà chọn cho cháu những cây to đẹp nhá. Dạ vâng bà. 5 này, 6 này, 7 này, 8 này, 9 này, 10, 11.
bảo là bớt cho mình vài cây cà giống để mình trồng. Mình chăm thịt tươi. Nó có đây là cải làn cháu ạ. Cái lan đẹp ạ. Cái làn này cháu cứ cấy xong cháu hái rồi nó lại ra mầm ăn ngon lắm. Chăm sóc dễ không bà? Dễ, nó không cần nó quấn như cái loại kia. Cái này cứ hái xong lớn lên là hái ngọn ăn xong nó lại ra mầm ra ngọn khác. Thế bà cho cháu 50 cây này. Thế mấy cà đây cháu này. Cà đấy ạ. Cà này bà cho cháu 20 cây. Vâng. Đây này, cái này lấy cái này trước. Vâng ạ. Dễ nó ăn sau. Hôm nay mới là đất mới đấy. Mà đổ cái trước là nó thấp, mà tôn nó cao, mà bà phải thả xuống đây, dội vào đây 1 tấn con gà đấy. Đất ở đây này, dội vào đất. Cháu có thích cà chua không? Cà chua bà, cà chua. Bà tính tiền thêm tổng của cháu hết bao nhiêu tiền bà? Là đi 3 thứ là 150 cây này, với 20 cây cà. Là đi 200.000 cháu ạ. Dạ vâng. Mình bán 200. Cháu gửi tiền bà. Bà xin vào. Thế cháu sống ở đâu mà cháu biết là trồng nhiều rau thế mới biết nhà bà mà đến mua? Dạ, cháu sống ở trước hồ trong kia bà, cháu làm một ngôi nhà nổi trong đấy. Thì cháu cũng được người dân giới thiệu là bà bán rau nên cháu đến cháu hỏi mua ạ. Và rau của bà chuẩn lắm, toàn giống chuẩn đấy. Dạ vâng. Bà ơi, nhà bà nuôi nhiều gà kia, bà có bán gà giống không bà? Không cháu ạ, nhà bà nuôi được ít để nhà dùng thôi. Vâng. Nếu mà cháu muốn mua thì bà giới thiệu cho. Cháu cũng muốn mua một vài con gà giống để nuôi ấy. Thế bà biết nhà ai bán không, bà giới thiệu cho cháu với ạ. Để bà chỉ cho nhá. Cháu Vâng. cứ đi một đoạn ra ngoài kia kìa. Dạ vâng. Cháu dễ tay trái. Dạ vâng. Ra và hỏi thăm bà nhà ông Lư nhá. Ông Lư à bà? Dạ vâng. Thế cháu cảm ơn bà. Thế cháu xin phép bà cháu về ạ. Cháu cảm ơn bà nhé. Vâng. Lần sau này đến ủng hộ bà nhá. Dạ vâng ạ. Về đây bà.
bán gà giống không bạn? Dạ, vâng. Cháu đi mua giống nhau về à? Dạ vâng ạ, cháu vừa đi mua ít giống rau về trồng thì được cô bán rau giới thiệu nhà bà bán gà giống ấy. Vâng, con muốn bắt với con về để làm giống. Cháu có mua nhiều không? Dạ chắc cháu mua khoảng 5-6 con để làm giống bà. Thế gà bán đốt ở đằng sau. Dạ vâng. Bạn nuôi được nhiều nhỉ? Gà Này của bà con nuôi đây. cả vịt. Dạ vâng. Gà của bà chỉ cần này thôi cháu ạ. Dạ vâng. Cháu cũng đang muốn mua lại này về để dễ nuôi rồi là cho đẻ trứng luôn ấy mà. Bán bao tiền con bà? Bà bán 150 một con. Vâng, thế bà bắt cho cháu 6 con đi ạ. Ừ, Vâng, đấy để đấy thì bà bắt cho nhá. vâng, vâng. Ở đây ông nuôi được nhiều chim bồ câu quá. Chắc hôm nào mình sẽ làm chuồng rồi mình ra bớt ông mấy con thì mình nuôi. Bà tổng của cháu hiện nhận bao nhiêu tiền ạ? Bà này là 900.000 cháu ạ. Dạ vâng, thế cháu gửi tiền bà. Đây bà cầm. Đây, bà có cái cây nào để làm đòn đánh không bà? Để cho cháu xin một cây cháu quý về ạ. Có cháu ạ, đây là cái kia này. Dạ vâng, cháu xin một cây bà nhé. Ừ. Dạ vâng. Cô cảm ơn bà nhé. Chào bà ok đấy ạ. Cháu về. Vâng ạ.
đẹp quá. Mình sẽ chăm sóc chúng thật tốt. Vậy là những chú gà này cũng đã được về chuồng mới ở rồi. Giờ mình sẽ đi lấy cám lấy nước cho chúng. Sữa nhà ngoan không sữa? Đây mà sữa. Giờ chị với sữa đi trồng rau nhá, chị vừa mua được rau giống kia rồi.